Xin chào các bạn đến với kênh Mạnh Hà SolidWorks. Bài hôm nay, gấp thép hộp vuông hai góc trên cùng một mặt phẳng. Chúng ta bắt đầu. Bước 1. Tạo một sketch trên mặt phẳng front. Bước số 2. Tạo thép hộp. Chọn tab Wetman. Khe hở G1 là 0.5 mm. Chọn lại đường dẫn. Tại điểm này. Sửa lại kích thước thép hộp. Thép hộp vuông 30, dày 1.5 mm. Bước số 3 là tạo thép tấm. Chọn sketch ban đầu. Chọn tab Sheet Metal. Tạo thép tấm. Direction 1. Chúng ta chọn Up to Vertex. Chọn điểm này. Tương tự như vậy với Direction 2. Chọn Up to Vertex. Và điểm thứ hai. Độ dày là 1.5 mm. R 1.5. Bước số 4 là xử lý mô hình và combine. Tạo một sketch trên mặt phẳng front. Vẽ một đường tròn đồng tâm với góc uốn. Dùng lần extrude. Cắt phần dư của thép hộp. Direction 1. Chọn là Throw on Board. Ok. Tiếp tục chọn Insert, Feature, Combine. Chọn tất cả và Add. Chạy phẳng kiểm tra. Chiều dài ống không nằm trên các trục tọa độ chính X, Y hoặc Z.
Chúng ta sửa lại bằng cách Edit Flat Pattern. Chọn lại mặt phẳng cố định là mặt phẳng này. Chiều dài của thép hộp là theo tọa độ trục x. Vậy là mô hình của chúng ta đã hoàn thành. Chúng ta có thể sửa để tạo một mô hình mới bằng cách là sửa chiều dài cạnh và góc uốn. Chọn Edit Sketch. Chiều dài sửa 200 thành 300. Góc uốn ở đây 120 thành 150 độ. Hoặc chúng ta có thể sửa lại kích thước của thép hộp bằng cách Edit Sketch. Sửa thép hộp 30 dày 1.5 mm thành thép hộp 50 dày 2 ly. Sửa lại chiều dài thép tấm bằng với lại của thép hộp. Edit Sheet Metal. Sửa lại độ dày đây là 2 mm. R 2 mm. Vậy là chúng ta đã xong mô hình mới. Bước cuối cùng, lưu file step và mô phỏng cách bằng phần mềm Toolkit. Chạy phẳng. Lưu file step. Mở phần mềm Toolkit. Chọn file step mới lưu. Chúng ta mô phỏng cách.
Chúng ta chọn số lượng là 2 ống và xếp phôi cắt. Xuất code CNC. Đây chính là file CNC để cắt ống. Cảm ơn các bạn đã theo dõi bài học ngày hôm nay. Các bạn nhớ like, subscribe và chia sẻ kênh này nếu mà mọi người thấy hữu ích. Xin chào và hẹn gặp lại.